Ba mẹ chồng vừa vào đã trách Abu, sao không đi tìm họ? Ông bố chồng hỏi ba mẹ chồng 2 ngày qua đi đâu? Ba mẹ chồng không trả lời, chỉ chào ông một tiếng, rồi cầm cây gậy từ tay ông bố chồng, tiến thẳng về phía Abu. Bà nói chuyện do Abu gây ra, sao lại để bà phải chịu khổ? Vợ cả hỏi ba mẹ chồng, rốt cuộc Abu sai ở đâu? Ba mẹ chồng nói, Soja bảo bà đi dạo phố cùng, kết quả đang đi thì bụng Soja đột nhiên đau dữ dội. Vợ cả nói thế thì đúng rồi, lần trước mộ ta còn bỏ thuốc tôi. Ba mẹ chồng quát vợ cả im miệng. Bà nói là do vợ cả lải nhải, rồi quay sang mắng Abu, nói mọi rắc rối đều do Abu gây ra. Bà bắt Abu thu dọn đồ đi bệnh viện ngay, vì Soja đang nằm viện cần người chăm sóc. Vợ cả bảo Abu đi. Ba mẹ chồng nói Soja là vợ của Abu, anh nhất định phải chăm sóc. Vợ cả nói với bà mẹ chồng, Soja sinh xong họ sẽ ly hôn. Bà mẹ chồng nói bà không đồng ý ly hôn, hơn nữa Soja chưa tới lúc sinh, chỉ là động thai, cần nghỉ ngơi và điều trị. Bà bảo vợ cả vào nhà, đừng xen vào chuyện này. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng dừng lại, hỏi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Bà mẹ chồng nói đi dạo với Soja, rồi Soja phát bệnh, gặp người tốt đưa mộ ta vào bệnh viện. Vợ cả hỏi đã ở bệnh viện, sao còn quay về? Bà mẹ chồng nói, về gọi vợ cả tới chăm sóc Soja. Vợ cả nói, muốn tìm ai thì tìm, dù sao tôi cũng không đi, tôi thấy bà ở lại chăm mộ ta là hợp nhất. Bà mẹ chồng nói vợ cả phải đi, Abu cũng không cho vợ cả đi. Bà mẹ chồng liền định dạy dỗ Abu, bà nói vợ cả không đi thì anh phải đi, vì anh là chồng của mộ ta, anh nỡ để tôi đi chăm sao? Ông bố chồng cũng nói, chẳng lẽ bỏ mặc mộ ta sao? Bà mẹ chồng nói bà chỉ về tìm người. Abu nói dù sao tôi cũng không đi. Ông bố chồng bắt đầu mắng Abu, nói phải có đầu có cuối, vợ do mình cưới thì tự mình chăm. Xem ra ông bố chồng vẫn thương bà mẹ chồng, dù sao họ cũng là vợ chồng. Vợ cả nói với bà mẹ chồng, bà thân với mộ ta nhất, bà là người phù hợp nhất. Abu cũng nói, giờ chính là lúc bà mẹ chồng thể hiện, bà mới là lựa chọn tốt nhất. Ông bố chồng quát mọi người im lặng, ông bảo vợ cả vào trong nhà. Bà mẹ chồng chạy về bảo vợ cả đi chăm Soja, vợ cả nhất quyết không đi. Bà mẹ chồng còn định dạy dỗ cô, vợ cả nói nếu dám động tay thì đừng trách cô không nể tình. Bà mẹ chồng bảo vợ cả thương tình bà già rồi không biết chăm người. Vợ cả nói, lúc các người bỏ thuốc tôi, sao không thương tôi? Hai người tiếp tục cãi nhau. Abu đi tới, anh bảo bà mẹ chồng đừng nói nữa. Cả anh và vợ cả đều không đi, vì chuyện Soja làm trước đó quá đáng, họ không thể tha thứ. Bà mẹ chồng nói với Abu, người ta do anh cưới gặp chuyện, anh lại không quản sao? Abu nói anh chuẩn bị ly hôn, vì Soja quá độc ác, cứ thế này thì không sống nổi. Bà mẹ chồng tiếp tục bám lấy vợ cả, nói vợ cả vô tình vô nghĩa, dù sao cũng coi như chị em, qua chăm sóc là điều nên làm, chẳng lẽ để bà tự đi chăm Soja? Hai người vẫn cãi vã. Ông bố chồng bước tới cắt ngang, ông bảo bà mẹ chồng đừng cãi nữa, giờ bà đã về rồi, cũng không rõ Soja ra sao, vợ cả không muốn đi thì bà quay lại chăm. Nói xong liền giải tán mọi người, bảo bà mẹ chồng mau rời đi. Bà mẹ chồng nói bà không có tiền, rồi bám lấy Abu đòi tiền. Abu nói mình không có, bảo bà mẹ chồng và Soja tự nghĩ cách. Bà mẹ chồng nói họ lấy đâu ra tiền, nếu Abu không đưa sẽ dạy dỗ anh. Bà đuổi theo Abu chạy vòng sân, Abu vẫn nói mình không có. Ông bố chồng hỏi Abu chẳng phải đã đi làm sao, bảo anh mau đưa tiền ra. Abu vẫn nói không có. Ông bố chồng cũng hết cách, ông bảo bà mẹ chồng về chăm Soja trước, khi nghĩ ra cách sẽ mang tiền tới. Bà mẹ chồng nói không có tiền thì bà không đi, bà bắt ông bố chồng lấy tiền. Ông bố chồng cũng nói không có, bảo bà tiếp tục đòi Abu, vì mấy hôm trước Abu đã đi làm. Bà mẹ chồng đi thẳng tới trước mặt vợ cả, hỏi tiền Abu kiếm được có đưa hết cho cô không, bắt vợ cả mau giao ra, nói số tiền đó không thuộc về cô. Vợ cả nói, cô không định chiếm làm của riêng, vì con gái nhỏ cần uống sữa, tiền đó để mua sữa cho con, cô nhất quyết không đưa. Bà mẹ chồng cũng không quá xấu, nghe nói để mua sữa cho cháu gái, bà liền không tranh nữa. Có lẽ bà vốn không muốn đi chăm Soja, hoặc còn lý do khác. Bà nói với ông bố chồng, không có tiền thì bà nhất quyết không đi, rồi ngồi sang một bên nghỉ ngơi. Ông bố chồng bảo Abu đi tìm việc ngay. Abu nói trước đó anh xây nhà thuê, giờ nhà xong rồi, người ta không cần nữa. Ông bố chồng bảo anh tìm việc khác. Abu nói việc rất khó tìm, rồi nói với bà mẹ chồng ông có tiền, bảo bà hỏi ông bố chồng. Ông bố chồng vẫn nói không có. Ông bố chồng đúng là quá keo kiệt, không ai moi được tiền từ tay ông. Mọi người đều ngồi xuống đất, cứ thế giằng co với nhau, ai cũng chờ người kia đưa tiền trước, nhưng không ai chịu đưa. Bà mẹ chồng lại chuẩn bị làm chuyện xấu, bà lục lọi trong kho không biết tìm gì. Abu thấy bà vào kho, liền tới hỏi đang tìm gì. Bà mẹ chồng bảo đừng hỏi,
Bà nói Soja đã vào viện, vợ cả không chịu đi chăm, thì bà sẽ ép vợ cả cũng vào viện. Abu hỏi bà, có phải đang tìm thuốc Soja giấu trước đó? Chỗ này họ đã tìm rồi, không thấy gì, Soja chắc đã vứt hết. Abu bảo bà đừng hại vợ cả nữa. Ba mẹ chồng nói Soja mang thai 2 con trai của anh, giờ đã vào viện rồi. Anh chẳng lẽ không quan tâm sao? Cả đứa bé trong bụng nữa. Giờ anh nên quên, vợ cả mà vào viện chăm Soja, chờ cô ta hồi phục. Abu nói anh không đi, anh đã hối hận vì cưới Soja, giờ chỉ muốn ở bên vợ cả. Bà mẹ chồng bảo anh ra ngoài, đừng cản bà tìm đồ. Abu tới chỗ vợ cả, nói với cô, sau này ăn uống phải cẩn thận, vì bà mẹ chồng lại chuẩn bị giở trò. Trong kho không tìm thấy thuốc, bà liền ra gây sự với vợ cả. Bà cầm chổi tới trước mặt cô, chê vợ cả lười biếng, giờ đến việc nhà cũng không làm. Bà bắt vợ cả quét sân, vợ cả đành cầm chổi dọn dẹp. Bà mẹ chồng lại ngăn lại, nói giờ quét đã muộn. Bà muốn đuổi vợ cả đi, nhà này không cần kẻ lười như cô. Nói xong liền đẩy cô ra cửa. Ông bố chồng thấy bà đuổi vợ cả, liền đi theo ra ngoài. Ông bảo bà mẹ chồng dừng lại, không được đuổi vợ cả, vì nhà này không thể thiếu cô. Ông bố chồng biết nếu vợ cả rời đi, ông đến cơm cũng không có ăn. Nhưng ông không nói thẳng, chỉ nói nếu bà đuổi vợ cả, thì ông cũng đuổi bà, bảo bà suy nghĩ kỹ, đừng làm chuyện dại dột. Bà mẹ chồng nghe lời ông bố chồng, cũng biết nhà này không thể thiếu vợ cả. Nếu vợ cả đi rồi, mọi việc trong nhà bà phải tự làm. Nhưng bà lại lo Soja một mình trong viện, muốn có người chăm sóc. Ông bố chồng bảo bà tìm Abu, Soja là vợ của anh phải qua chăm. Bà mẹ chồng kéo Abu đi ra ngoài. Abu hỏi bà làm gì? Bà nói đi chăm Soja. Abu nói anh đã nói rồi, anh sẽ ly hôn với Soja. Abu thấy vợ cả còn dọn sân, liền gọi cô dừng lại, bảo vợ cả vào nhà nghỉ ngơi. Vợ cả vứt chổi rồi đi rửa tay. Cách làm của Abu là đúng. Giờ anh thật sự quan tâm vợ cả. Vợ cả cũng coi như đã qua khổ, mong Abu luôn đối xử tốt với cô. Soja vẫn ở bệnh viện. Bà mẹ chồng bắt đầu sốt ruột. Bà tiếp tục gọi Abu đi. Abu nói với bà, trong nhà thì bà và Soja thân nhất, bà qua chăm là hợp nhất. Bà mẹ chồng nói Soja là vợ anh, phải một do anh chăm. Abu nói nếu không vì mụ ta sắp sinh, giờ anh đã ly hôn rồi. Ông bố chồng cũng bắt Abu đi chăm. Ông nói Abu không nên làm vậy, ít nhất cũng đợi đến khi thấy 2 đứa cháu trai. Xem ra mục đích của ông bố chồng đã rõ, ông chỉ muốn bế cháu trai. Bà mẹ chồng tiếp tục ép Abu đi chăm Soja. Abu vẫn không chịu đi. Vợ cả nói với bà mẹ chồng, cả hai người đều không đi. Bà mẹ chồng lại xô vợ cả ngã xuống, còn định ra tay. Ông bố chồng lại nhắc bà mẹ chồng, vừa nói rõ rồi, không được làm hại vợ cả. Bà mẹ chồng lại kéo Abu đi gấp. Bà nói chỉ cần Abu đi chăm Soja, trong nhà sẽ yên ổn. Abu vẫn không chịu đi. Anh quay lại đỡ vợ cả dậy, xem cô có bị thương không. Bà mẹ chồng lại kéo vợ cả đi. Bà nói nếu Abu không đi, thì vợ cả phải đi, ít nhất phải có một người chăm Soja. Bà mẹ chồng cũng không biết nghĩ gì, cứ bám giết họ mãi. Từ giờ cơ kia bà và Soja làm quá nhiều chuyện xấu, đến lúc cần giúp đỡ, không ai muốn ra tay, bà lại dở thói vô lý. Ông bố chồng lại lần nữa tách họ ra. Bà mẹ chồng tiến tới trước mặt Abu, nói với cô, nếu không đi chăm Soja, bà sẽ động tới con của vợ cả. Abu đáp lại, nếu bà còn là bà nội của bọn trẻ, thì không nên nói ra lời đó. Nếu bà còn ép, anh sẽ và vợ cả rời khỏi đây. Bà mẹ chồng nói, nếu các người rời đi, thì căn nhà này không còn liên quan gì tới các người. Bà quay sang tìm vợ cả, bắt cô và Abu ra ngoài ở, để họ trắng tay. Vợ cả nói cô không đi, căn nhà này là của cô. Ông bố chồng cấm bà mẹ chồng nhắc tới nhà nữa. Ông nói rõ nhà là của vợ cả, không liên quan gì tới Soja. Bảo bà nói lại với Soja, sau này không được nhòm ngó căn nhà. Abu cũng nói, từ lúc vợ cả gả vào nhà này, căn nhà đã thuộc về vợ cả. Ông bố chồng nói với anh, nhà là nhà, nhưng Soja vẫn cần người chăm sóc. Abu vẫn không chịu đi. Anh nói ai thương thì cứ đi chăm. Bà mẹ chồng vẫn bám giết vợ cả. Bà nói Soja sở dĩ ngã bệnh là do vợ cả gây ra, vì vợ cả không cho ăn, khiến mụ ta và đứa bé trong bụng bị đói, dinh dưỡng không theo kịp, nên mới đột ngột ngất xỉu. Vợ cả bị quy là kẻ gây họa, cô phải đi chăm Soja để bù đắp lỗi lầm của mình, như vậy mới được Soja tha thứ. Chỉ khi Soja tha thứ, trong nhà mới yên ổn. Cũng không hiểu bà mẹ chồng nghĩ gì, ai đúng ai sai giữa vợ cả và Soja. Chẳng lẽ bà không nhìn ra, bà cứ dây dưa như vậy, có lẽ chỉ vì căn nhà. Cũng không biết Soja có thật ở bệnh viện không, hay lại là kế hoạch mới của hai người. Nếu Soja thật sự đang nằm viện,
thì ba mẹ chồng còn tâm trí gây chuyện ở nhà sao? Để đạt được mục đích, bà mẹ chồng bắt đầu giở trò. Bà nói nếu Abu không đi chăm Soja, bà sẽ rêu rao khắp làng, nói vợ bé của Abu bị bệnh, mà Abu không chịu chăm sóc, lại còn không đưa tiền chữa bệnh, nói Abu bất tài, không lo nổi vợ và con. Bà muốn cả làng đều biết, xem Abu còn dám ra ngoài không. Ông bố chồng cũng nói với Abu, đã cưới Soja thì phải chịu trách nhiệm, không thể dựa vào mọi người. Abu nói với ông bố chồng, đổi tên sổ nhà sang vợ cả, thì tôi sẽ đi chăm. Ông bố chồng nói mình biết phải làm gì, không cần Abu dạy, miệng thì nói nhà là của vợ cả, nhưng lại không nói khi nào đổi tên. Ông còn nói, nhà do ông xây, muốn cho lúc nào thì cho. Bà mẹ chồng bảo đừng vội quyết, đợi Soja sinh xong rồi tính. Abu đi một vòng rồi quay lại. Ông bố chồng hỏi sao lại về, không phải đi chăm Soja sao? Lần này Abu đổi cách nói, anh nói mình không có tiền, đi cũng bằng thừa. Bà mẹ chồng bảo Abu cứ đi trước, bà sẽ xin tiền ông bố chồng. Abu nói, có tiền thì bà đi chăm, tôi còn phải trông con gái út, kẻo bà lại đem giấu nó. Bà mẹ chồng lại nói thẳng, bây giờ Soja rất cần người chăm, bác sĩ đã nói rồi, Soja ít vận động, một đứa bé phát triển không tốt, bà rất sợ. KHNG dám tự đi chăm. Ông bố chồng nghe xong, bắt đầu trách Abu, rằng lúc ở nhà, sao không để Soja vận động, giờ mới sinh chuyện. Abu nói Soja ở nhà chẳng làm gì, bảo làm việc nhà. Bà mẹ chồng lại ngăn, còn nói là bị bắt nạt, tất cả là lỗi của bà ta, đều do bà gây ra. Bà mẹ chồng nói Soja vốn không thích làm, không thể trách một mình bà, mọi người cũng có phần. Mấy người bắt đầu đổ lỗi cho nhau, vợ cả không buồn để ý, mặc họ cãi tiếp. Cô đứng dậy tìm con gái cả, cùng chơi với con. Ông bố chồng nói với Abu, đã thế này rồi, hãy vì con cái mà đi chăm Soja cùng bà ta. Abu nói mình không thể đi, nếu bây giờ đi chăm Soja, mọi một vấn đề của đứa bé đều sẽ đổ lên đầu tôi, đến lúc đó càng khó nói rõ. Giờ chỉ bà mẹ chồng là hợp nhất, vì mọi mưu kế xấu đều do hai người họ bàn nhau. Còn một khả năng nữa là Soja vốn không hề bị thương, chỉ là lại diễn kịch. Đang thu dọn bát đũa, ông gọi Abu đi dỗ con gái út ngủ. Đến giờ rồi, con bé cần nghỉ ngơi. Abu tới nói với vợ cả, bảo dọn xong thì cũng đi nghỉ. Giờ Abu thật sự đã khác. Con gái cả đứng bên nói, để Abu ôm em, còn vợ cả ôm mình. Đúng lúc đó bà mẹ chồng từ ngoài vào. Abu hỏi, bà không đi chăm Soja sao? Sao lại về nữa? Bà mẹ chồng nói muốn về, đây là nhà của bà còn việc phải làm. Bà mẹ chồng lại gọi vợ cả đi cùng, nói đã gọi xe rồi, xe sắp tới, bảo vợ cả đừng làm nữa, mang đồ của Soja đi ngay. Vợ cả nói đã nói rồi, tôi sẽ không đi, bà cứ nhìn chằm chằm tôi, chắc lại nghĩ trò xấu. Bà mẹ chồng nói là vì tốt cho cô, nhân lúc Soja bệnh, ở 100 để hàn gắn quan hệ, sau này còn sống chung. Thấy vợ cả vẫn không chịu đi, bà giật lấy cây chổi, nói nếu không đi chăm Soja thì sẽ đuổi vợ cả đi, bắt lại ra ngoài lang thang. Bà nói không nuôi kẻ ăn không. Abu bước tới bảo bà dừng lại, anh nói vợ cả là vợ mình, muốn đuổi vợ cả, phải hỏi anh có đồng ý không. Bà mẹ chồng nói Abu bất hiếu, vì vợ cả mà dám đối đầu bà. Bà bảo Abu đừng xen vào, rồi tiếp tục bám lấy vợ cả. Xem ra mục đích của bà rất rõ, chính là đuổi vợ cả đi, để Soja chiếm nhà ở. Ông bố chồng không chịu nổi nữa, ông đứng dậy đuổi bà đi chăm Soja, đừng dây dưa vợ cả nữa. Bà mẹ chồng nói ông bố chồng bị bỏ bùa, bà sẽ khiến ông mất vợ cả, bảo ông nghĩ cho kỹ, Soja mới là chỗ dựa sau này. Ông bố chồng nói, ông không hồ đồ, ai tốt ai xấu ông vẫn phân rõ. Bà mẹ chồng lại định tìm vợ cả, nhưng bị Abu chặn lại. Bà mẹ chồng lấy đồ trong người ra, lén nhét vào túi Abu, bảo Abu mau đi ngủ, nói sẽ không làm phiền vợ cả nữa. Rồi bà rời đi. Sau khi bà đi, Abu nói mình rất buồn ngủ, anh gọi vợ cả dọn cho mình, anh muốn nghỉ ngay. Vừa nãy Abu còn tỉnh táo, giờ bỗng nhiên buồn ngủ, chắc chắn có nguyên nhân. Chẳng lẽ lúc nãy bà ta đã lén bỏ thuốc vào túi Abu? Con gái út còn không muốn ngủ, nhưng Abu buồn ngủ tới mức chịu không nổi. Anh nói với vợ cả mình ngủ trước, vợ cả sợ con làm phiền anh, nên bế con rời đi. Chẳng bao lâu sau, bà mẹ chồng lại vào, trên tay bà lại cầm vài thứ, rắc lên người Abu, miệng còn lẩm bẩm vợ cả rất xấu, chỉ Soja mới là tình yêu thật của Abu. Bà mẹ chồng quá độc ác, bà ta thấy Abu luôn bảo vệ vợ cả,
nên không có cơ hội đuổi cô đi. Bà ta liền lén bỏ đồ vào túi Abu, khiến anh ngủ mê, sau đó lén quay lại chỗ Abu, rắc thuốc lên người anh, miệng còn lẩm bẩm nói vợ cả là kẻ xấu, chỉ có Soja mới là tình yêu thật của Abu. Lẩm nhẩm vài lần xong, bà mẹ chồng rời đi. Ông bố chồng hỏi bà vừa đi làm gì. Bà mẹ chồng nói lo Abu bị lạnh nên đắp chăn cho anh, rồi lén vứt thuốc vào thùng rác, sau đó ra bồn nước rửa tay. Vợ cả sợ bọn trẻ làm phiền Abu nghỉ ngơi nên dẫn chúng ra sân chơi. Cô không hề biết rằng bà mẹ chồng đã bỏ thuốc cho Abu, vợ cả sắp phải chịu khổ. Một lúc sau, Abu từ trong nhà bước ra, anh nói đầu mình rất đau. Vợ cả hỏi có phải anh chưa nghỉ đủ, bảo anh vào nghỉ tiếp, nhưng Abu quát sao cô dẫn con chơi mà không lo làm việc nhà, rồi anh đánh vợ cả mấy cái. Anh bế con gái nhỏ khỏi tay cô, vợ cả hoảng hốt hỏi anh bị sao. Abu bắt cô đi làm việc ngay, nói trong nhà còn rất nhiều việc chờ cô. Vợ cả hỏi anh có phải điên rồi không. Abu không trả lời, anh chạy vào kho gọi tên Soja. Vợ cả nói Soja đã vào bệnh viện. Abu bảo vợ cả đang giấu Soja. Anh nói sẽ đi hỏi bà mẹ chồng xem Soja rốt cuộc ở đâu. Có vẻ Abu đã mất trí nhớ. Vợ cả hoàn toàn bối rối. Vợ cả định lại gần xem Abu bị sao, nhưng anh lại ra tay đánh cô. Anh nói bà mẹ chồng đã kể hết rồi, rằng chính vợ cả hại Soja. Vợ cả không cho Soja ăn uống, nên bệnh tật đều do cô gây ra. Anh ép vợ cả đi chăm sóc Soja. Ông bố chồng hỏi anh bị sao vậy? Vừa nãy anh không như thế này. Abu nói, anh bắt vợ cả đi xin lỗi Soja. Ông bố chồng nói việc Soja bị thương không liên quan vợ cả. Ông bảo vợ cả đưa con vào trong. Ông bố chồng cũng vô cùng khó hiểu. Vừa rồi Abu còn bình thường, giờ lại thay đổi quá nhiều. Bà mẹ chồng vẫn tiếp tục xúi giục. Bà ta bảo Abu đuổi vợ cả đi, bắt cô lại ra ngoài lang thang. Vợ cả hỏi Abu có phải uống nhầm thuốc không. Cô bảo anh suy nghĩ cho kỹ. Abu nói đầu mình rất đau. Vợ cả nói với ông bố chồng rằng Abu chắc chắn đã phát điên. Abu lại nói vợ cả mới là người điên. Con gái cả cũng nói Abu điên rồi. Ông bố chồng bảo vợ cả không cần để ý Abu. Ông bảo cô đưa các con vào nghỉ ngơi, nhưng Abu không cho vợ cả đi. Anh nói Soja cần người chăm sóc, bắt vợ cả đi chăm sóc mộ ta. Thấy vợ cả không để ý, Abu liền theo vào trong nhà. Vợ cả đuổi anh ra ngoài. Ông bố chồng cũng không cho Abu lại gần nhà. Abu vẫn nói Soja bị thương. Anh nói mình rất lo cho Soja. Anh đòi đi gặp mộ ta. Ông bố chồng nói, lúc nãy bảo đi thì anh không đi, giờ lại quay sang làm loạn. Trong nhà lại rối tung cả lên. Không biết bà mẹ chồng đã nói gì với Abu, khiến anh cứ bám lấy vợ cả không buông. Bà ta nói Soja bị thương đều do vợ cả gây ra. Bà ta đòi đuổi vợ cả đi. May mà ông bố chồng còn đứng về phía vợ cả. Ông vẫn luôn bảo vệ cô. Dù trước đó ông lợi dụng chuyện căn nhà để lừa lấy lòng tin của vợ cả, nhưng lúc then chốt ông vẫn đứng ra che chở, vì ông biết trong nhà không thể thiếu vợ cả. Trước sự thay đổi đột ngột của Abu, vợ cả vô cùng tức giận. Nguyên nhân thật sự chỉ bà mẹ chồng là rõ nhất, vì mọi chuyện đều do bà ta một tay gây ra. Abu tạm thời bị ông bố chồng đuổi ra ngoài. Ông bố chồng hỏi vợ cả rốt cuộc chuyện gì xảy ra. Vừa nãy Abu còn rất bình thường. Vợ cả nói chắc chắn lại là bà mẹ chồng giở trò. Bà ta không chịu nổi khi thấy tôi và Abu hòa thuận. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng đã làm gì với Abu. Bà mẹ chồng nói chính vợ cả đã mê hoặc Abu. Giờ Abu đã tỉnh táo rồi, anh nhìn rõ bộ mặt thật của cô nên mới đối xử vậy. Anh và Soja mới là tình yêu thật. Vợ cả hỏi Abu, anh thật sự không nhớ gì sao? Abu nói mình nhớ rất rõ, chính vợ cả đã làm Soja bị thương. Anh nói sẽ thay Soja trút giận. Bà mẹ chồng cũng nói mình phải trút giận cho Soja. Bà ta nói vợ cả làm con trong bụng Soja bị ảnh hưởng, vợ cả không cho Soja ăn uống. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng, có phải bà lại làm gì Abu không, mới khiến nó thay đổi đột ngột như vậy? Bà mẹ chồng nói mình không làm gì cả, là Abu tự tỉnh ngộ. Anh đã nhìn rõ bộ mặt của vợ cả chỉ muốn căn nhà này, tôi tuyệt đối không đồng ý, giờ tôi sẽ đuổi cô ta đi. Bà mẹ chồng tiếp tục chửi bới vợ cả, ép cô rời khỏi đây. Lúc này vợ cả nghe con gái nhỏ khóc, cô vội quay vào nhà chăm con. Abu cũng theo vào. Anh bảo vợ cả bế con rời đi, căn nhà này để cho Soja ở. Vợ cả tức giận, cô bế các con định bỏ đi. Ông bố chồng giữ cô lại. Ông nói trong nhà cần cô. Vợ cả thương ông bố chồng nên ở lại. Bà mẹ chồng không đồng ý. Bà ta tiếp tục đuổi vợ cả đi, còn dặn cô tốt nhất không quay lại. Ông bố chồng quát bà mẹ chồng dừng tay. Nếu bà đuổi vợ cả đi thì sẽ không còn ai chăm sóc tôi. Bà phải nghĩ cho kỹ, sau này bà phải tự chăm tôi. Bà mẹ chồng bảo ông yên tâm, bà nói Soja sẽ chăm sóc ông. Thấy họ đang bắt nạt vợ cả, ông bố chồng liền đuổi bà mẹ chồng và Abu đi, bảo họ mau đi chăm sóc Soja. Bà mẹ chồng còn nói với ông bố chồng, nếu Soja xảy ra chuyện gì, bà ta sẽ quay lại tính sổ với vợ cả. Vợ cả không muốn chịu oan ức nên đi hỏi thẳng Abu cho ra lẽ.
hỏi vì sao anh lại đối xử với cô như vậy. Bà mẹ chồng nói, chuyện cô làm cô không biết sao, nếu không phải do cô, Soja có bị thương không? Ông bố chồng quát bà ta im miệng, ông bảo vợ cả đừng dây dưa với họ nữa, bảo cô vào nhà trông con. Abu lại đuổi theo, anh nói với vợ cả, nếu con của Soja có chuyện, anh sẽ không bao giờ tha thứ cho cô, anh còn đòi đuổi vợ cả đi. Vợ cả liền đè Abu xuống đất, đánh cho anh ta một trận. Ông bố chồng còn bảo đánh mạnh tay chút, đánh cho Abu tỉnh lại. Bà mẹ chồng thấy Abu bị đánh liền xông vào, ông bố chồng vội ngăn lại. Ông nói Abu đáng bị dạy cho một bài học, ai bảo anh ta không phân biệt đúng sai. Rồi ông lại đuổi Abu đi. Bà mẹ chồng liền phản đối, bà ta lớn tiếng nói, tất cả đều là lỗi của vợ cả, tại sao lại đuổi Abu đi? Người phải đi là vợ cả. Ông bố chồng hỏi vợ cả rốt cuộc sai ở đâu, sao bà ta cứ nhất quyết đuổi cô ấy? Bà mẹ chồng nói vợ cả không cho Soja ăn, khiến con trong bụng Soja phát triển không tốt, vợ cả phải chịu trách nhiệm. Bà ta còn nói với Abu, nếu con của Soja xảy ra chuyện, tôi sẽ không có cháu. Bà ta xúi Abu tiếp tục đánh vợ cả cũng nghe thấy hết. Cô nói Soja bị bệnh không liên quan đến tôi, là do cô ta lười vận động mới thành ra vậy. Bà mẹ chồng quát vợ cả dám cãi, liền bảo Abu đánh mạnh tay hơn. Bà mẹ chồng còn tạt nước vào mặt vợ cả, may mà không phải nước nóng. Bà mẹ chồng thật quá độc ác, bà ta mới là người nên bị đuổi đi. Vợ cả uất ức bật khóc, nhưng bà mẹ chồng vẫn chưa chịu dừng. Bà ta còn ném đồ vào đầu vợ cả. Ông bố chồng bề ngoài bảo vệ vợ cả, nhưng trong lòng vẫn thiên vị bà mẹ chồng. Mỗi lần bà ta làm sai ông đều bỏ qua, nên bà ta ngày càng quá đáng. Ở trong nhà ngày càng ngang ngược, bà ta vẫn liên tục công kích vợ cả. Ông bố chồng quát bảo đủ rồi, bắt bà ta dẫn Abu rời đi, đừng tiếp tục làm hại vợ cả nữa. Vợ cả cũng cùng ông bố chồng đuổi họ ra ngoài. Bà mẹ chồng vẫn còn ngông cuồng, bà ta nói trong nhà chỉ vợ cả là người ngoài, vợ cả mới là người phải đi. Hai bên lại tiếp tục giằng co. Bà mẹ chồng còn định lấy xe đánh vợ cả, nhưng bị ông bố chồng giật lại. Ông bố chồng nói, nếu còn không đi chăm Soja sẽ thật sự gặp nguy hiểm. Vợ cả lên tiếng xin lỗi, cô nói mình đã giấu một vài chuyện, cô không ngờ Abu lại làm tổn thương cô nặng nề đến vậy. Ông bố chồng bảo vợ cả hãy tha thứ cho Abu, mọi chuyện đều do bà mẹ chồng gây ra, không liên quan đến Abu. Abu vẫn yêu con, đừng vì vậy mà oán hận Abu. Vợ cả nói với ông bố chồng, xin đừng tiếp tục biện minh cho Abu nữa, lần này anh ta làm con đau quá nhiều. Trước đó con tưởng anh ta đã quay đầu, không ngờ anh ta lại làm con tổn thương lần nữa, giờ con sẽ không tha thứ cho anh ta. Ông bố chồng nói có lẽ con không biết, trước kia bà mẹ chồng từng là phù thủy, bà ta biết dùng bùa chú hại người. Tờ An nghi ngờ hành vi bất thường hôm nay của Abu là do bà mẹ chồng đã làm gì đó. Lúc còn trẻ ta cũng từng có vợ bé, ta rất yêu cô ấy cũng đồng ý cưới ta, nhưng gần đến ngày cưới thì bị bà mẹ chồng phát hiện bà ta muốn chia rẽ ta và vợ bé, nên đã yểm bùa lên vợ bé. Khi ta chuẩn bị cầu hôn vợ bé, cô ấy lại chủ động đòi chia tay, tính tình cũng thay đổi hẳn. Cuối cùng không còn cách nào khác, chúng ta phải chia tay. Khi đó ta rất nghi hoặc, mãi một thời gian sau ta mới phát hiện là do bà mẹ chồng gây ra. Ta không chịu tha thứ cho bà ta, nhưng bà mẹ chồng đã xin lỗi ta. Bà ta nói sẽ không dùng bùa chú hại người nữa, vì vậy ta mới tha thứ cho bà ta. Vợ cả hỏi, ông có thấy bà mẹ chồng yểm bùa lên Abu không? Ông bố chồng nói ta thấy bà ta vào phòng Abu, sau đó Abu ra ngoài là tính tình thay đổi ngay. Vợ cả nói vậy chưa đủ chứng minh gì, có thể bà ta chỉ nói gì đó với Abu nên anh ta mới thay đổi với con. Người quay phim xin họ tha thứ, anh nói mình đã giấu một vài chuyện. Anh thấy bà mẹ chồng cầm một thứ bột rắc lên người Abu, miệng còn lẩm bẩm liên tục bảo Abu tránh xa vợ cả, chỉ có Soja mới là tình yêu thật của Abu. Lúc đó anh thấy buồn cười nên không ngăn lại, không ngờ Abu thật sự thay đổi. Vợ cả hỏi người quay phim có cách nào phá giải không? Người quay phim nói anh cũng không biết, có lẽ chỉ bà mẹ chồng mới giải được. Ông bố chồng nói vài ngày nữa Abu sẽ tỉnh ra, đến lúc đó anh ta sẽ trở lại bình thường, vì vậy con đừng trách Abu, Abu vẫn yêu con. Vợ cả nói với ông bố chồng, nếu đúng là Abu bị yểm bùa, có owner sẽ tha thứ cho anh ta. Ông bố chồng nói, họ đã đi chăm sóc Soja rồi, như vậy cũng tốt, trong nhà cũng yên ổn hơn, vợ cả cũng có thể nghỉ ngơi một chút. Vợ cả nói mình không muốn nghỉ, vì con gái út cần sữa bột, cô muốn ra công trường gần đó tìm việc, nhưng lại lo con gái út không ai trông. Ông bố chồng nói ông có thể trông giúp, bảo vợ cả cứ đi làm. Ông cũng nói mình không có tiền, nếu có thì đã không để vợ cả ra ngoài làm rồi. Con gái cả nói muốn đi học, ông bố chồng nói con chưa đủ tuổi, đến tuổi thì sẽ cho đi học. Vợ cả nhờ ông bố chồng ở nhà trông con gái út, cô ra ngoài tìm việc làm. Ông bố chồng bảo cô đưa con gái cả theo, ông sẽ trông con gái út. Ông còn nói nếu mình có tiền thì đã không để vợ cả đi làm. Vợ cả nói, nhà mình có căn nhà cho thuê mà, ông cũng phải có thu nhập chứ.
Ông bố chồng nói, gia đình Maria còn khó khăn hơn nhà mình. Ông đã đòi tiền thuê mấy lần, nhưng họ vẫn chưa trả. Ông không thể đuổi họ đi, đợi thêm một thời gian nữa. Nếu Maria vẫn không trả, ông sẽ cùng bà mẹ chồng đi đuổi họ, rồi lấy lại căn nhà. Lúc đó cho số ra qua ở, mọi người sẽ không còn tranh cãi. Thật ra ông bố chồng hiểu rõ hơn ai hết. Ông vốn không thể đuổi Maria đi, vì để lấy lòng Maria, ông đã viết giấy tờ cho họ. Chỉ đến khi hết hạn, ông mới có thể đuổi họ. Vợ cả gọi con gái cả thu dọn đồ. Hai mẹ con chuẩn bị đi, con gái cả muốn đeo cặp theo. Ông bố chồng bảo để cặp lại, về rồi hãy đeo. Sau đó vợ cả dẫn con gái cả đến công trường gần nhà. Cô hỏi ông chủ có cần người phụ không? Ông chủ nói giờ không cần thêm người. Trước đó chồng cô đã làm xong việc rồi. Vợ cả nói, cô có thể dọn rác giúp, cô cần việc làm, vì con gái út cần sữa bột. Ông chủ cũng là người tốt, thấy vợ cả đáng thương, đành cho cô một cơ hội. Ông nói còn ít việc chét bột bả, nếu vợ cả làm được thì ở lại làm. Vợ cả nói làm được, cô cầm chậu bắt đầu trộn bột bả, rồi cùng ông chủ đến chỗ làm. Ông chủ dặn cách làm việc, còn bảo nếu có thời gian thì dọn rác trong nhà giúp ông cần ra ngoài một lát. Nói xong ông chủ rời đi. Sau khi ông chủ đi, vợ cả chăm chú chét bột bả, con gái cả cũng muốn giúp mẹ. Vợ cả bảo chỗ này bẩn, bảo con ra chỗ khác chơi. Con gái cả đi loanh quanh trong nhà, thấy một ổ chó con mới sinh. Con gọi mẹ lại xem, con nói muốn mang chúng về, chúng rất đáng thương. Vợ cả nói nhà mình không có tiền, chó con cần sữa nên không nuôi được. Con gái cả nói hôm nay mẹ đang kiếm tiền mà, chúng chắc không có mẹ, nếu không cho ăn, chúng sẽ bị đói. Vợ cả thấy con gái cả hiền lành như vậy, cũng thấy an ủi. Cô nói ta cố kiếm thêm tiền, rồi mua sữa cho chúng uống, nhưng không mang chúng về nhà. Con gái cả đồng ý, còn bắt đầu giúp mẹ xếp gạch, gom lại một chỗ. Con gái cả hiền lành giống vợ cả, mong người tốt như vợ cả sẽ gặp điều lành. Xem tới đây là hết rồi, hẹn gặp lại các bạn vào 11 giờ trưa nay.